học tiếng Anh cùng cô Alice. Pigs Make Me Sneeze by Mo Willems. Gerald, what do you want to do today? I want... Yes? A what? A ball? A swim? A hat? Choo! Are you okay? I do not know. Achoo! I cannot stop Achoo! Sneezing. Oh no! What if pigs make me sneeze? Huh? Achoo! What if you try to sneeze more softly? Sorry. But if pigs do make me sneeze, then I cannot be near you. Then we cannot be friends. Then we must be apart forever. But Gerald, no, do not speak. It is too late. Choo. Goodbye, Gerald. Huh? Are you okay, Gerald? No, I'm not okay, Dr. Cat. Pigs make me sneeze. And Piggy is a pig. Piggy is also my best friend. Achoo! Great. Now cats make me sneeze too. I do not think pigs make you sneeze. I do not think cats make you sneeze. I think you have a cold. A cold? You are sick. I am sick? Oh, thank you, doctor. Piggy, great news. I have a cold. Good for you. Okay. Rồi, cô Alice xin chào ba mẹ. Chúng ta lại quay trở lại với một bài đọc truyện mới ngày hôm nay. Thì chúng ta sẽ lại đi vào một câu chuyện mang tên Pigs Make Me Sneeze. Đó, những chú lợn thì làm cho tôi bị hắt hơi, bị hắt xì. Alright. Vẫn trong bộ truyện của An Elephant and Piggy Book. Giờ câu chuyện này rất là thú vị và đáng yêu đúng không ạ? Chúng ta học về những cái một cái loại bệnh, đó là bị bệnh cảm lạnh, a cold. Và một cái sự hiểu lầm rằng là bệnh này thì có thể làm cho chúng ta lây từ bị bạn của mình lây sang, đúng không? Nhưng thực tế thì không phải. Rồi, nhưng mà cuối cùng thì bạn Gerald, bạn đã có được một cái sự nhận diện là wow, đây không phải là do bạn mình gây ra, mà đây là do mình bị bệnh thôi, và rất là tuyệt vời. Và người bạn này Gerald không hề muốn sang người bạn của mình. Alright. Rồi, thì chúng ta sẽ cùng đi vào phần phát âm cũng như là cách tương tác cho câu chuyện này nhé. Pigs make me sneeze. Sneeze ở đây có nghĩa là hắt xì, hắt hơi. Alright. Sneeze. Miệng chúng ta nhành ra đọc dài âm y này. E. Sneeze. Âm Z nhé. Sneeze. Gerald, what do you want to do today? Cậu có muốn làm gì ngày hôm nay? Chúng ta cũng sẽ dùng câu này với con của mình luôn. Chúng ta hỏi là oh, what do you want to do today? Và chúng ta trả lời luôn oh, I want to read a book today. Con muốn làm hoặc là mẹ muốn đọc sách ngày hôm nay, ví dụ vậy. Đó, đấy là một cái câu mà chúng ta có thể nhặt lượm trong những cái tương tác sau này nữa. Rồi chúng ta cũng có thể quay sang hỏi với con. Và chúng ta đọc này, I want
Đó, chúng ta diễn đạt thế nào nó thật là giống cái lúc mà chúng ta hay bị hắt hơi ấy. Là chúng ta diễn đạt như nào đó với từ a như này. Yes. A what? A ball, a swim, a hat. Chúng ta nói là cái gì nhỉ? Ok. Một quả bóng, một cuộc đi bơi, hay là một cái mũ. Ok. A swim, a hat là cái mũ, swim là đi tắm. Ok. Là tắm. Alright. A ball, một quả bóng là cái gì nhỉ? Chew. Đó. Thế chỗ này chúng ta quay sang con, chúng ta cũng chew. Chúng ta quay sang con. I just sneezed. Đấy, chúng ta quay sang con. I just sneezed. How you sneeze? Đó, chúng ta quay sang chúng ta hỏi con luôn là con hắt hơi như nào nhỉ? Đó, chúng ta lặp đi lặp lại là chúng ta sneeze và chúng ta thể hiện hành động và chúng ta bảo con là thế mẹ thì làm như vậy rồi, thế con sneeze thì con sẽ sneeze như nào? Và chúng ta lặp đi lặp lại và để cho con cũng bắt chước cái hành động sneeze đó. Và con sẽ tự động biết là mỗi lần cái hành động như vậy chúng ta gọi là sneeze. Chúng ta hít hà một chút, chúng ta hắt hơi mà, đúng không ạ? Are you okay? Cậu có ổn không vậy? I do not know. I achoo. Đó. Tớ cũng không biết nữa. I cannot stop sneeze. Achoo. Tớ không thể dừng được cái việc việc gì? Achoo. Ok. Rồi. Sneezing. Ok. Khi mà chúng ta nói là muốn dừng việc gì, cannot stop, thì cái động từ đằng sau từ stop này, đó, khi chúng ta muốn dừng cái việc gì đó lại, dừng cái việc đang làm lại, thì chúng ta nói là cái động từ đó và chúng ta thêm đuôi ing ở đằng sau. Đấy cũng là một cái mà ba mẹ chú ý nhé. Khi chúng ta sử dụng với những cái động từ khác có liên quan đến từ stop, chúng ta cũng cố gắng là thêm đuôi ing vào đằng sau nếu chúng ta muốn nói về cái chuyện là chúng ta dừng làm một cái việc gì đó. Ở đây có nghĩa là dừng hắt xì. Tớ không thể dừng cái việc việc gì? Việc hắt xì lại. Ok. Oh no. Bạn này vừa phát hiện ra cái điều gì đó. Oh no. Chết rồi. Không. Không. What if? Nếu mà. Ok. Nếu mà cái từ what if, nếu mà cái điều gì nếu mà. Ok. What if pigs make me sneeze? Nếu mà điều gì sẽ xảy ra nếu mà lợn làm cho tớ bị hắt xì? Hả? Ok. Xong chúng ta có thể quay sang con, chúng ta hỏi là what if pigs make you sneeze? Do you think pigs can make you sneeze? Chúng ta có thể hỏi con là con có nghĩ rằng là lợn có thể khiến con hắt xì không? Ok, chúng ta quay sang và chúng ta tự trả lời luôn. I think pigs cannot make me sneeze. Ok, đó, chúng ta có thể sử dụng qua lại một chút, biến tấu cái câu này trở thành một cái câu hỏi và chúng ta tương tác với con luôn. What if you tried to sneeze more softly? Đó. Nếu cậu có thể cố gắng, try to do something. Tried, ở đây là quá khứ của từ try. Ok, thêm ed và bỏ âm y dài thành y ngắn. Right, tried. Âm d nhá, âm đờ phía sau này. Tried. Tried. Try to do something. Ok, có nghĩa là cố gắng làm việc gì. Ok, cố gắng làm việc gì. Chúng ta có mẫu câu là try to do something. Ở đây có nghĩa là trong trường hợp này có nghĩa là thử. Không phải thử, trong trường hợp này có nghĩa là cố gắng là hắt hơi more softly. Softly ở đây có nghĩa là nhẹ hơn một chút, được không? Nếu được thì cậu có thể hắt hơi nhẹ hơn một chút, được không? Cậu hắt hơi bay hết cả người tớ rồi. Ok. Sorry. But if pigs do make me sneeze. Nhưng mà nếu pigs thật sự do make me, khi mà chúng ta muốn thêm từ trong câu của chúng ta, bình thường chúng ta sẽ nói là pigs make me sneeze. Thế nhưng mà nếu chúng ta chèn thêm từ do trước cái động từ chính của chúng ta là động từ make, thì nó có nghĩa là nếu thật sự, nó tức là nhấn mạnh hơn nữa cho cái từ, động từ của nó là từ make. Nếu thật sự lợn làm cho tớ hắt hơi thì sao?
then I cannot be near you. Vậy thì tớ sẽ không thể ở gần cậu được. Cannot be near you. Near ở đây có nghĩa là gần. Then we cannot be friends. Chúng ta sẽ không thể là bạn được. Friends, thêm S nhé. Then we must be apart forever. Rồi, cái từ be apart ở đây có nghĩa rằng là chúng ta phải tách nhau ra. Chúng ta phải xa cách nhau, tách nhau ra. Mãi mãi rồi. Thế này thì chúng ta phải xa nhau mãi mãi rồi. Ok, chúng ta có thể sử dụng câu này. Chúng ta hay có cái câu là we cannot be apart. Chúng ta sẽ không bao giờ có thể cách xa nhau. Ok, can be apart. But Gerald, no, do not speak. Không, cậu đừng có nói nữa. It is too late. I chỗ này là rất là hay. Khi mà chúng ta đang lên một cái cơn buồn hắt hơi á, đúng không ạ? Chúng ta rất là hay bị gặp tình huống như thế này, đúng không? Nhưng mà vì là cái bạn Piggy, bạn nói là bạn có thể hắt hơi nhỏ lại một chút được không? Nhẹ hơn một chút được không? Đó, thì cuối cùng là bạn đã sau khi lên cơn, cái cơn ấy bắt đầu dứt rồi, bạn ấy chew thật là nhỏ thôi. Bởi vì bạn ấy đã nói là cậu hắt rất nhỏ thôi. Ok? Cho nên rất là thú vị. Chúng ta cũng có thể thành với con luôn. Ok, chúng ta có thể mang cái này ra để làm cái trò chơi hàng ngày để cho vui ấy. Ví dụ như là thỉnh thoảng chúng ta đang ngồi chơi chẳng hạn như thế, chúng ta đang quanh quẩn làm gì đó, chúng ta có thể là how do you sneeze? How do you sneeze? I sneeze like this. Đó, tức là chúng ta hắt hơi như thế nào nhỉ? Đây, mẹ thì hắt hơi như thế này đây. Ok, đây mẹ thì hắt hơi như thế này đây. Đó, chúng ta thỉnh thoảng chúng ta mang cái điều rất là vui này, rất là buồn cười nhưng mà rất là vui, thú vị này ra để chúng ta luyện tập cái từ sneeze. Ok, để chúng ta vui vẻ với nhau. Đó, xong rồi chúng ta cũng sẽ sau một hồi lên cơn, xong rồi chúng ta chew. Đó, rất là nhỏ thôi, tức là tạo cái sự gây cười á. Cái này ứng dụng vào trong rất là hay. Goodbye, Gerald. Đó, chúng ta thút thít một chút để thể hiện là chúng ta có một cái nỗi buồn và cũng như là chúng ta đang buồn hắt hơi. Are you okay, Gerald? No, I am not okay, Dr. Cat. Cậu có ổn không, Gerald? Không, tôi không có ổn, bác sĩ mèo ạ. Pigs make me sneeze. Lợn làm cho tôi hắt xì. And Piggy is a pig. Và Piggy thì đúng là một con lợn. Piggy is also my best friend. Và Piggy cũng là người bạn tốt nhất của tôi. Ok, achoo. Đó, also ở đây có nghĩa là cũng là. Ok, cũng là best friend, người bạn thân thiết. Great, now cats make me sneeze too. Tuyệt vời đấy. Bây giờ đến mèo cũng làm tôi bị hắt hơi. Ok, to ở đây cuối câu thì chúng ta có nghĩa là cũng làm gì đó đau buồn quá. I do not think pigs make you sneeze. Tôi không nghĩ rằng là lợn làm cho cậu hắt hơi đâu. Và tôi cũng không có nghĩ I do not think cats make you sneeze. Tôi cũng không nghĩ rằng là mèo làm cho cậu hắt hơi đâu. I think you have a cold. Tôi nghĩ rằng là cậu bị cảm rồi. Have a cold. Động từ này khi chúng ta nói về cảm lạnh á, thì chúng ta hãy dùng từ have a cold. Ok? I have a cold. You have a cold. She has a cold. He has a cold. Ok? Bất kỳ lúc nào mà chúng ta nói chúng ta bị cảm lạnh, chúng ta hãy dùng mẫu câu I have a cold. Ok? Vậy thôi. A cold? You are sick. Cậu bị ốm rồi. Khi chúng ta nói là con bị ốm này, mẹ bị ốm này, con chó bị ốm, con mèo bị ốm, bất kỳ cái gì bị ốm, chúng ta có thể nói là oh, you are sick. I am sick. Rồi I am sick. You are sick. Rồi
Tất cả cái gì mà nó không ổn thì chúng ta có thể nói là sick. Ok, và nhớ là âm K này, sick, âm K. Ok, và đặc biệt là đây là âm Y ngắn, vậy nên chúng ta đọc rất là nhanh cái từ sick nhá. Nếu chúng ta đọc dài ra nó sẽ bị nhầm sang một từ khác. Sick, you're sick. Đấy, đọc rất là ngắn thôi, miệng chúng ta không có cử động sang hai bên. I am sick. Oh, thank you, doctor. Tôi ốm á. Oh, cảm ơn bác sĩ. Rất là vui, bắt đầu gọi này. Piggy, great news. Great news có nghĩa là một tin tuyệt vời. News ở đây là có nghĩa là thông tin nhé, tin tức á. Chúng ta thấy là thời sự hay là bất kỳ một cái kênh nào mà các bạn nhìn thấy có tiếng Anh là người ta sẽ là breaking news, hoặc news ở đây có nghĩa là tin tức. Nó không có nghĩa là mới đâu ạ. Nhiều ba mẹ chúng ta không chú ý thì chúng ta sẽ thấy là từ này đáng nghe có nghĩa là mới, nhưng mà không phải. Mới khi nào không có s. Còn khi cái từ đó là có s có nghĩa là tin tức. Nó cũng có nghĩa là khi mà chúng ta nói đến tin tức là chúng ta nói đến những cái thông tin mới. Ok, nên tiếng Anh họ biến tấu như vậy. I have a cold. Tôi bị cảm lạnh rồi. Nhưng mà nói với giọng rất là vui và tự hào, bởi vì tớ bị cảm lạnh chứ không phải là do cậu làm cho tớ bị hắt xì đâu, mà do tớ bị cảm lạnh đấy. Thế nên nói với giọng điệu rất là vui. Nhưng mà cái bạn Piggy này rất tiếc là sau rất là nhiều lần mà bạn Gerald, bạn ấy hắt hơi, vậy nên là vi khuẩn nó đã bay sang bạn Piggy và bạn Piggy đã bị cảm lạnh. Alright, good for you. Giọng điệu một cách buồn bã. Ok, rồi. Ok, rồi câu chuyện của chúng ta cũng đã kết thúc tại đây. Với câu chuyện này thì cái nội dung mà câu chuyện này đưa ra chủ yếu là cái việc là chúng ta cần phải xem xét kỹ lưỡng xem nguyên nhân nó nằm ở đâu trước khi mà chúng ta nghĩ rằng nó là như vậy. Ok, chúng ta luôn luôn phải tìm những cái nguyên nhân, lý do cho cái việc xảy ra. Ok, chúng ta không nên là chúng ta không nên là lúc nào cũng chăm là tại cái này, chắc chắn là phải tại cái này. Ok, hãy tìm hiểu nó. Và trong tình huống này là bác sĩ mèo đã tìm hiểu ra là bạn này bị ốm chứ không phải là tại bạn của bạn ấy, bạn Piggy. Ok, rồi. Hy vọng là câu chuyện này đã mang lại một cái điều thú vị và ba mẹ có thể thực hành cái sneeze này ở nhà bằng cái mà cô Alice vừa đưa, để thỉnh thoảng chúng ta có một vài cái niềm vui. Trẻ con rất là thích lặp đi lặp lại một cái hành động gì đó rất là ngớ ngẩn nhưng mà lại rất là vui. Trẻ con rất là thích như vậy. Ok, hy vọng rằng là câu chuyện này mang lại một chút những cái không khí vui vẻ cho ba mẹ cũng như các con. Rồi cô Alice sẽ hẹn gặp lại ba mẹ vào những cái video bài đọc truyện lần sau nhé. Ok, goodbye.